mừng các bạn đến với kênh Mr. Chế. Hôm nay chúng ta sẽ làm một chiếc máy khoan cực kỳ mạnh luôn từ chiếc motor 775 này. Đây mình test cho các bạn xem. Nó rất mạnh phải không nào? Để làm được nó chúng ta cần có một chiếc motor 775. Cái này mình mua hơn 100k. Một đầu kẹp mũi khoan 0,6 đến 6,5 mm. Một miếng đệm để tí mình đệm vào đây. Vào đây. Một ống chữ T phi 42. Hai đầu vịt phi 42 luôn. Và một ống nước. Bây giờ chúng ta sẽ làm đầu mũi khoan này. Cái motor này mình mua về có sẵn bánh răng này rồi, mình không bỏ đi, mình để nguyên lại. Để tí mình gắn cái này vào, đóng vào thế này. Mình sẽ cắt bỏ phần này đi, chỉ lấy một phần thế này thôi. Cắt. Nếu như các bạn mua về không có cái này thì các bạn có thể tìm một con ốc vừa khéo với cái này, xong khoan lỗ vào đây. Như vậy mình đã đóng xong phần đầu kẹp mũi khoan này rồi. Đây, các bạn đóng thật là cân vào để lúc khoan nó không bị lệch và mũi khoan không bị rung. Đây mình test thử cho các bạn xem. Đấy, không lệch một tèo nào, rất là mạnh phải không nào? Bây giờ mình sẽ làm phần tiếp theo. Mình sử dụng ống nối T này phi 42 để làm tay cầm cho nó như thế này. Mình sẽ cắt bỏ phần này đi, phần sau này để gắn lên phía trước để bao bọc chỗ này và khoan chỗ làm mát chỗ này. Các bạn gắn motor vào như thế này, sao cho cái quạt gió bên trong motor thông qua 4 lỗ này. Các bạn đổ keo vào đây để cho nó chắc. Tiếp theo mình sẽ khoan một lỗ ở đây để gắn chiếc công tắc này vào. Công tắc này các bạn có thể sử dụng công tắc đảo chiều. Ở đây mình chỉ sử dụng một chiều nên mình dùng công tắc ấn nhả này. Bây giờ mình sẽ khoan một lỗ ở đây để gắn nó vào. Mình đã khoan xong và gắn công tắc vào. Bây giờ mình sẽ đấu dây vào. Mình sử dụng jack 6 ly này. Đây là jack micro, một đầu đực và đầu cái. Đây như thế này. Ở chiếc jack này thì có 3 cực, mình lấy cực đầu tiên và cực cuối cùng. Cực cuối cùng mình sẽ làm cực dương. Và dây motor đấu vào công tắc mình lấy dây dương luôn. Bây giờ mình sẽ đấu thế này.
các bạn đấu như vậy. Mình sử dụng một đoạn ống này để làm tay cầm. Các bạn cắt làm sao vừa tay các bạn là được. Đây, khoảng cách đường này. Và cắt một điểm chữ U này để lúc gắn vào mình thừa phần này ra. Đây. Như thế này. Mình sử dụng đầu bịt này để bịt cái này lại và khoan một lỗ đây để gắn cái này vào. Bây giờ mình sẽ đổ keo và dán cái này vào. Cái dây này mình thay bằng dây khác, sợi to hơn. Tại vì cái sợi cũ của nó rất là nhỏ và dễ cháy. Mình thay sợi này và cái rắc này để đấu vào bình. Cực đỏ là dương, cực xanh là âm. Đây, mình sẽ test thử cho các bạn xem. Rất là mảnh. Bây giờ mình sẽ khoan thử cho các bạn xem. Như vậy mình đã làm xong chiếc máy khoan 12V cực kỳ mảnh này rồi. Nó sử dụng motor 775, khoan rất là mảnh, sử dụng từ mũi từ 1 ly đến 6 ly, có thể khoan sắt và khoan gỗ. Kênh Mr. Tế chúc các bạn thành công, nhớ đăng ký kênh để xem những video tiếp theo nhé.